Chào cả nhà. Hôm nay bếp Mama Hoa sẽ bày cho cả nhà mình một cái mẹo nhỏ làm dưa cải chua giòn, thơm, ngon. Để làm món này chúng ta chuẩn bị 1,5 kg cải sậy, rửa sạch, cắt nhỏ, phơi cho ráo nước. Chúng ta chuẩn bị một cái keo sành hoặc keo thủy tinh. Ta cho 1,5 muỗng muối và 2 muỗng đường. Sau đó cho vào nửa lít nước sôi và nửa lít nước đun sôi để nguội. Hòa tan hỗn hợp đường, muối và nước. Ta có 1 nắm hành lá sắc khúc và hành tím sắc mỏng. Lần lượt cho hành lá và hành tím vào keo. Tách riêng phần cọng cải, ta đem trụng nhanh tay. Tiếp tục cho hết phần lá và phần cọng đã trụng vào keo, trộn đều. Lúc này ta lấy một bọc ni lông cho đầy một bọc nước, cột kín và dằn lại. 2 đến 3 ngày sau, chúng ta có một keo dưa cải vàng ươm, chua thanh, giòn, thơm lừng. Cả nhà ơi, có thấy món này dễ làm không nào? Nếu cả nhà thích bếp Mama Hoa, xin nhấn đăng ký để nhận được những bài mới. Và đừng quên để lại một like cho bếp nha. Chúc cả nhà thành công. Xin hẹn gặp lại.